俺はさくらだけの正義の味方になる。 Xin chào các master đã quay trở lại với Sun Chaser Art and Media, mình là Tiến. Nhân dịp sự kiện Fate Stay Night Heavenfield chương thứ 3, bài ca mùa xuân đã được công chiếu tại Việt Nam với độ tuổi là 16 cộng, đóng lại một chặng đường dài hơi của tác phẩm Fate Stay Night. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng đánh giá về anh linh Andra Manju. Anh linh không có sao duy nhất trong game Fate Grand Order cho tới thời điểm này và được triệu hồi bằng điểm Friend Point, cho nên không phải cứ nạp vào là có thể quay ra. Thực tế cậu không có hiện thân cụ thể, tuy nhiên trong vũ trụ Fate cậu lấy hình dạng của Shiro và là kẻ báo thù, cho nên cậu được gọi thân thiện hơn là sĩ thù. Andra Manju được biết là thần bóng tối, ác thần trong quan niệm hỏa giáo ở Ba Tư, hoặc một số nơi thì gọi là bái hỏa giáo. Tuy nhiên trong Fate series, cậu là một chàng trai trẻ đã từng là người hoàn toàn bình thường và được dân làng chọn ngẫu nhiên làm vật hy sinh để tôn lên một nghi lễ và chịu đau đớn bởi gánh chịu nguồn gốc mọi tội ác trên thế gian. Mọi điều xấu đe dọa tới dân làng và rồi chết là một điều vô cùng tất yếu. Trong cuộc chiến chiến thắng lần thứ 3, tận dụng một vài sơ hở trong luật lệ mà nhà Enburn đã thay thế anh linh Berserker và thay bằng Avenger Andra Manju. Tuy nhiên cậu đã quá yếu ớt trước sức mạnh của các anh linh vượt tầm con người kia và đã nhanh chóng chết chỉ sau 4 ngày và chiến thánh hấp thu cậu và rồi làm vấy bẩn chiến thánh. Từ đó một luật lệ không chỉ còn triệu hồi ra các anh hùng nữa mà bây giờ có cả các phản anh hùng, ví dụ như là Emilia Archer hay là ác nhân khét tiếng, ví dụ như là Rosan trong Fate Zero. Andra Manju được thai nghén trong tử cung là đại chiến thánh, hấp thu ma lực khổng lồ và trở thành một ác quỷ thật sự. Chờ ngày mà cánh cổng được mở ra, hiện thân ra ngoài nhờ vào đệ tam ma pháp rồi mặc sức mà tàn sát nhân loại, bởi vì đó là tất cả những cái gì mà cái ác trong cậu biết làm. Nhưng xét cho cùng thì bản thân là một con người được tôn lên làm thần thì cũng không thể nào áp đảo được Gilgamesh, vốn là một á thần với cái tôi và thần tính vô cùng mạnh mẽ. Mặc dù trong bái hỏa giáo thì cậu là cái ác thuần khiết nhất, tuy nhiên trong Thiên Chúa giáo thì khi con người chưa được sinh ra thì sẽ là chưa có tội. Từ đó mà lý giải được phần nào lý lẽ của Kiray. Quay trở lại với đánh giá anh linh kỳ này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu các thông số cơ bản cách phối team và Avenger yếu nhất thực sự là yếu như thế nào. Cậu có mắc máu là 7981 và mắc tấn công là 5683. Khi so sánh với các anh linh 2 sao thì cả máu và tấn công của cậu đều nằm ở mức trung bình. Hiện tại thì không có anh linh nào không có sao khác để so sánh và lại càng không có Avenger nào ở mức độ đó. Cho nên mình sẽ so sánh cậu với các anh linh 2 sao nói chung, bởi vì giới hạn của cậu là cấp 65 ngang hàng với các anh linh 2 sao. Andra Manju có bộ kỹ năng khá khó phối hợp và nói thẳng ra là yếu, không phù hợp với bất kỳ meta chiến đấu nào hiện nay dù là Quick, Axe Buster hay là bạo kích. Tuy nhiên không phải vì thế mà không có cách sử dụng. Kỹ năng thứ nhất là Jarik, cắn nhẹ bên phải, Rangsi, giảm tỷ lệ bạo kích của một kẻ địch trong 3 lượt từ 30 tới 50% theo level và thời gian hồi là từ 8 đến 6 lượt. Thực sự nghe có vẻ là nhiều, tuy nhiên lại không hề có gì đặc sắc. Kỹ năng thứ hai là Torgrick, cắn nhẹ bên trái, Rangsi, giảm một vạt NP của đối phương và làm giảm sức tấn công của mục tiêu đó từ 10 tới 30% trong 3 lượt. Thực sự cũng không có gì gọi là quá ấn tượng và thời gian hồi là từ 8 đến 6 lượt. Kỹ năng thứ ba là Annihilation Wish, ước nguyện diệt thế Rang A, là một skill khá phức tạp của cậu. Tăng hiệu quả của thể Quick liên tục trong 5 lượt. Ở cấp 1 tăng từ 20% ở lượt đầu tiên và 100% ở lượt thứ 5, và khi mắc cấp thì sẽ tăng ở 40% ở lượt đầu tiên và 200% ở lượt thứ 5. Một delay buff sẽ tự sát sau 5 lượt và vì tính là delay buff cho nên không phải là debuff, không thể dùng xóa debuff của Martha, Gen Ruler hay là Shiki Saber để xóa được. Mặc may có kẻ thù đánh xóa buff vào cậu thì mới có thể loại bỏ. Và thời gian hồi là từ 10 xuống 8 lượt. Sau khi đạt bon 10 thì sẽ có một cái nâng cấp cho kỹ năng này thành The End of Fortnite, chấm dứt 4 đêm dài Rang ES, vẫn giữ nguyên các buff nêu trên về thể Quick và cái tự sát kèm theo. Tuy nhiên lần này sẽ có thêm một cái gớt tồn tại 6 lượt và với 50% lượng máu khi hồi sinh có thể nói là giúp cậu sống sót thêm được một lúc nữa. Và quan trọng hơn nữa là có thể chồng các gớt lên được, và lúc này thời gian chờ là từ 9 xuống 7 lượt. Bộ kỹ năng bị động tuy ổn, tuy nhiên thực sự vẫn còn rất khó tận dụng. Avenger, kẻ phục thù Rang A, giảm kháng debuff của toàn bộ đồng đội trên sân trừ bản thân đi 10% và tăng khả năng sạc NP bản thân khi nhận đòn thêm 20%. Oblivion Correction, chỉnh sửa sự lãng quên Rang A, tăng sát thương bạo kích thêm 10%. Shell Restoration, Magical Energy, tự phục hồi ma lực Rang E, mỗi lượt hồi 2% thành NP. Bảo khí của Manju là thể ạt và rất khó sử dụng. Để có thể xếp vào nhóm thì có lẽ là nhóm tấn công đa mục tiêu một hit. Tuy nhiên có phần mình cũng hơi bối rối nhẹ ở chỗ này. Bảo khí tên là Verse Avesta Rangsi trừ, biến hình bản thân thành quái thú rồi tự làm choáng bản thân, hồi máu theo overcharge từ 1000 đến 5000. Trong lượt đòn nếu kẻ thù đánh cậu bao nhiêu máu thì khi kết thúc lượt sẽ phản lại kẻ thù lượng sát thương gấp nhiều lần lượng máu cậu đã nhận. Và lưu ý là cái đòn đánh đáp trả này là bỏ qua toàn bộ giáp, bỏ qua bất toại, bỏ qua tất cả mọi thứ khác class mà cấu trực tiếp vào máu của đối phương. Bộ deck của cậu thì có một chút thiên hướng tạo xa và sạc lại thân bảo khí với Quick, Axe Buster. Thể Quick đánh 3 hit, thể Axe đánh 2 hit và thể Buster đánh 1 hit. Khi vào Prey Chain thì thể ES sẽ đánh 4 hit.
Tỷ lệ sạc NB cơ bản là 0.79%, tỷ lệ sạc khi ăn đòn là 5%, còn cao hơn cả Osaka Behime. Tỷ lệ tạo sao là 6% và hút sao là 29 do là Class Avenger. Như vậy bộ deck Quick tuy nhiều hit nhưng thực tế sao tạo ra lại không hề cao. Bù lại với đó thì khả năng hồi bảo khí lại tốt, đem lại lợi ích không chỉ khi tấn công mà còn là cả khi chịu đòn. Lúc này thì có vẻ thiên hướng lại gần với team art hơn một chút. Tuy nhiên thực sự lại không phải, bởi vì thẻ NB art lại gây stun nên không thể nào tiếp tục chiến đấu. Ngắn gọn mà nói, Andra Manju quá khó để sử dụng do yếu từ bộ kỹ năng cho tới chỉ số cơ bản. Mặc dù là thẻ Quick có được buff tới 200% nhưng có lẽ là lượng sát thương ở cấp 65 thực sự là không đủ để có thể làm một sát thương chính hiệu quả được. Lại thêm quả tự sát rất khó kiểm soát. Tuy nhiên dựa vô vàn điểm kỳ dị đó thì không phải là không có cách sử dụng cậu. Cái bảo khí tuy stun nhưng nó lại mang tính chất như một sự báo thù đúng nghĩa, cực kỳ có lợi trước các boss nhiều giáp hoặc là búp bất tọa né tránh liên tục. Lý thuyết là vậy chứ thực ra vẫn rất là khó, bởi vì hiếm boss như vậy, hoặc là ít ra chúng ta cũng nên lên bon 10 và nâng cấp skill 3 lên tử tế hơn một chút thì mới có thể chiến đấu hiệu quả được. Nhân nói về bon 10 thì CE bon của cậu là Final Fragment, mảnh vỡ cuối cùng, tăng gấp đôi sát thương lên kẻ thù nhân loại Beast, gớt một lần 20% máu và có thể cộng dồn được. Tuy rằng rất lâu mới có được CE bon này, tuy nhiên mình khuyên các master hãy cố gắng cày bon cho cậu, bởi vì đây không chỉ là một CE quan trọng có nhiều kỷ niệm mà còn là một cơ hội để các master nâng cấp skill 3 lên thêm một cái gớt nữa. Với vị thế là một Avenger cho nên trong trường hợp buộc phải đánh các boss là Ruler thì mình khuyên các bạn hãy chọn Lobo là một Unlink Avenger 4 sao có thể đổi được bằng vé SR. Còn nếu muốn đi farm thì mình khuyên các bạn sử dụng nhạc sĩ Antonio Salieri 3 sao hoặc là Goron đổi từ vé SR, chứ còn tận dụng NB gây sát thương AoE của Manju thì có phần quá cồng kềnh. Cái lợi lớn nhất của Manju đó chính là cái NB gây sát thương bỏ qua mọi thể loại phòng ngự. Vấn đề bây giờ là làm sao kiểm soát được boss, đánh đúng người, đúng thời điểm, kích hoạt hồi sinh và trả thù. Để làm được điều đó thì thực sự bộ kỹ năng của cậu có hỗ trợ. Với giảm tỷ lệ bạo kích và giảm sức tấn công của đối phương, đây thực sự là một bộ đôi gia tăng khả năng sống còn. Mặt khác, với rút một vạt NB cũng có thể đảm bảo được hơn về thời gian boss bắn bảo khí. Với đội hình xây dựng xung quanh Manju thì việc ép boss bắn NB theo ý mình là một điều vô cùng quan trọng. Nếu may mắn bạn có thể phản đòn cực kỳ điệu nghệ một hit bay vào boss, hay chỉ ít thì bể được một thanh break 3 của boss. Và để đảm bảo ăn trọn cái NB của boss mà vẫn có cơ hội phản đòn thì chúng ta sẽ có skill 3 Ghost và CE Bond hỗ trợ thêm nữa để tối ưu lượng sát thương nhận vào làm cơ sở để đáp lễ. Về trình tự nâng skill thì với boss có lượng sát thương càng ngày càng lớn và nhiều máu cũng như break 3 như bây giờ thì chẳng có trình tự nào là tối ưu cho cậu cả. Được cái là cũng không ăn nhiều tài nguyên mấy, cho nên nếu các master thích thì cũng có thể nâng cao skill lên một chút để tận hưởng những trận chiến có tỷ lệ thắng không cao hơn điểm hóa của các master là mấy. Tuy nhiên nếu là mình thì mình vẫn đưa ra đề xuất là nên nâng skill 3 trước để vừa lấy sát thương vừa giảm thời gian chờ của Ghost. Vì lúc mắc thì chiêu này chỉ còn có 7 lượt mà Ghost thì tới 6 lượt cũng khá là đáng để nâng. Sau đó thì với rút một vạt NB của đối thủ thì mình chưa từng bị miss bao giờ, cho nên thực tế cũng có thể nâng để tăng khả năng kiểm soát boss. Sau khi đã đưa boss vào trận địa của Manju rồi thì lúc này chính bảo khí của cậu sẽ thể hiện khả năng của nó, bỏ qua mọi phòng ngự, gây sát thương màu trắng theo lượng sát thương đã nhận. Thực tế là nếu Manju là boss thì chắc chắn nhiều master đã thua trước cậu trước những pha phản đòn lật kèo vô cùng là cay cú. Tuy nhiên nếu Manju trong tay của các master thì các trận boss gây ra sát thương diện rộng với lượng sát thương dàn trải không cao thì rõ ràng đó là một bất lợi vô cùng rõ rệt. Manju chỉ phù hợp với các boss thích búp sát thương và đánh một mục tiêu. Chỉ cần đánh Manju đúng thời điểm, đúng lúc thì việc đáp trả là vô cùng ngọt ngào. Chính vì thế nếu xây dựng đội hình xung quanh cơ chế của sĩ thù thì lúc này chúng ta cần có khiêu khích boss, đặc biệt đó là Carry Emilia Assassin với khả năng búp khiêu khích lên một đồng minh. Vị trí còn lại thì có thể là Masu, Dion, Thánh George để đảm bảo an toàn cho Manju ở các lượt khi mà boss chưa vào bảo khí. Mặt khác, để gia tăng lượng sát thương nhận vào cho Manju thì chúng ta cũng có thể búp sát thương cho boss. Nghe có vẻ gì đó vừa khắm vừa thốn thì vậy. Thì chúng ta có thể thay Masura và cho Kiyohime vào với khả năng tăng sát thương cho boss lên tới 20%. Đó là một con số tuyệt vời khi đáp trả. Còn nếu muốn gia tăng thêm khả năng kiểm soát bảo khí của boss thì trong các trận này cũng có thể đem theo các khống chế như Stun Jam với Medusa Lancer. Tuy nhiên thực tế thì thà lấy khiêu khích còn hiệu quả hơn. Ngoài ra nếu một trận có nhiều boss với thanh bảo khí dài ngắn khác nhau không đồng đều, ví dụ như là Lancer 4 vạch và Archer 3 vạch, thì chúng ta có một đồng đội nữa cực kỳ phù hợp, đó là Tamamo Lancer giúp tăng một vạch NB cho boss, đảm bảo tên boss tấn công sẽ tập trung vào sĩ thủ mất nhiều máu hơn. Tuy nhiên hãy lưu ý chỉ làm trò này khi đã trồng được 2 Ghost. Vì thế cho nên các master cũng cần phải kiểm soát skill 1 và 2 sao cho khi vừa hết tác dụng thì boss cũng vào NB để không bị làm giảm mất sát thương của boss. Và sau khi nhận sát thương vào thì chúng ta cần có Ghost để hồi sinh, nhất là trong các trận mà không thể nào là một hit hoặc là boss có break 3. Lúc này nếu như chưa có CE Bond thì các đồng đội ví dụ như là Nerocaster, nữ thần Maya, Paracelsus để búp Ghost lên Manju cũng là một sự lựa chọn vô cùng hợp lý.
Tuy nhiên trong số đó thì chúng ta đã có hai cái tên support đã đủ khả năng để làm một sát thương chính, đó là Nero và Nữ Thần. Nhất là Nerocaster có khả năng xuyên bất toại. Nếu xét về bộ deck thì quả thật sự lai tạp giữa Quick và Art thì đúng hơn là sự kết hợp giữa chúng khi mà hai thể quá độc lập với nhau. Tuy nhiên một lợi thế từ skill 3 lại nghiêng hơn một chút về thể Quick. Nhưng bởi vì chỉ số cơ bản quá yếu mà cho dù kẹp chung với Skadi thì cũng không có mấy cải thiện. Rõ ràng Medusa Rider hay là Kojiro làm tròn vai trò hơn rất nhiều. Về tiềm năng farm của cậu là không có. Tiềm năng đánh boss thì nhìn hơn một chút, ví dụ như là trận boss giảm sát thương về gần như là không tuyệt đối. Bộ kỹ năng và bảo khí đều rất khó sử dụng do phải cân đo đong đếm nhiều chi tiết thì mới có thể vận hành một cách trơn tru được. Cho nên sĩ thủ thực sự đúng với câu kẻ phục thù yếu nhất, nhưng ít ra mình tin là cậu sẽ mạnh hơn Black Widow. Vậy nếu gắn CE thì chúng ta có thể tăng sức mạnh của Manju lên được không? Câu trả lời là có. Nếu đơn giản nhất thì cố đấm ăn xôi chúng ta có thể sử dụng các CE tăng hiệu quả thể Quick, ví dụ như là đào mà thôi. Mình thực sự không muốn thấy các Master đeo CE đào cho Manju đâu. Nếu các Master đã coi qua Heavenfield thì chắc chắn cũng không muốn gắn Sakura vào cho Manju. Vậy nên mình đề xuất các CE có thể gớt được, ví dụ như Neuromancer, Star of Ontria, Nihilist Row, Princess of Wild Row, Rancid Mask. Còn nếu muốn gia tăng thêm sát thương nhận vào từ boss để phản công cho đau thì chúng ta có thể sử dụng Canadianity hoặc Mystic Eye of Distortion đều giảm giáp. Tuy nhiên với Canadianity thì giảm nhiều hơn tới 20% và Manju thì cũng không phù hợp với thẻ Buster cho lắm. Hoặc vì lượng máu của cậu quá dày cho nên cần đảm bảo an toàn cho tới turn bảo khí của boss quyết định thì chúng ta có thể sử dụng Volumen Hierarchyrum hoặc Reform Barrier. Tuy nhiên tốt nhất hãy mang CE Bond của cậu vì như mình đã nói ở trên, đây là một CE rất có ý nghĩa cực kỳ lớn với Andra Manju. Thực sự thì chỉ có cái gớt là ngon thôi, chứ còn tăng gấp đôi sát thương lên Beast thì thực sự không có nhiều hiệu quả. Như vậy Andra Manju là Avenger yếu nhất, quá ít mặt trận và quá khó để sử dụng. Vậy nên mình đánh giá cậu có điểm số là D. Dù thực sự mình cũng có một chút thiện cảm với cậu thông qua các câu chuyện xoay quanh cậu. Khá là chắc không ít các Master đã có ác cảm với cậu sau khi Heavenfield bởi vì cậu đã làm Sakura trở nên vô cùng đau đớn và điên loạn. Tuy nhiên đó là bởi vì Faye Hollow, Atarasia vẫn còn đang bỏ ngỏ và chưa thành movie hay là anime đến với đại chúng. Faye là vậy đấy, vừa bí ẩn, vừa rõ ràng, vừa tỉnh táo lại vừa điên loạn. Đến với cuộc chiến chiến thắng thì tất cả mọi người đều có ước nguyện của riêng mình, kể cả đó là Andra Manju cũng vậy. Vậy còn các Master thì sao? Ước nguyện thực sự của các Master là gì? Và như vậy là video đánh giá Andra Manju đến đây cũng đã kết thúc. Chân thành cảm ơn các Master đã ủng hộ Sun Chaser Art and Media và đặc biệt là Master Thiên Ong. Tuy rằng có thể hơi tham lam, tuy nhiên mình hy vọng các Master hãy dành một chút thời gian để ra rạp tận hưởng Heavenfield chương thứ 3 bài ca mùa xuân để giúp tiếng vang của Face Series có thể rộng rãi hơn nữa, hay chỉ ít thì cũng có thể là đã con mắt, sướng cái lỗ tai khi được xem những pha hành động mãnh nhãn từ Medusa hay là những màn đọc kinh ngầu lòi của Kirei. Về cá nhân mình thì mình cũng đã hy vọng có thể làm được một video phân tích kỹ hơn về Faye Heavenfield. Tuy nhiên khi mình đặt bút viết thì mình cảm thấy rằng mình thực sự quá yếu kém. Những gì mình viết ra thực sự không có một chút gì xứng đáng với đại tác phẩm Faye, cho nên mình đã dừng project đó lại. Có lẽ mình chưa đủ trình độ để có thể phân tích một bộ phim. Thật xin lỗi các Master về điều này. Còn bây giờ thì có lẽ video đã dài. Xin chào và hẹn gặp lại.